Chào các anh chị. Thì tôi lại tiếp tục nói với cái trường phái gọi là dung hòa xã hội, mà tôi gọi là đạo giáo xã hội. Tức là cái đạo của mình là đạo xã hội, tức là socialist là xong, tức là xã hội thôi. Mà cái đạo của mình nó chỉ đặc biệt là mình không có tôn thờ ai hết, và chủ yếu đó là mình tôn trọng cái phần mà mình tôn trọng ở đây, thay vì mình thờ ông Phật hay là mình thờ ông Chúa Giêsu. Còn của mình đó là mình tôn trọng cái gì thực tế, cái gì hiện hữu, cái gì xung quanh mình thôi. Mình nói những cái đạo khác đó, nó không dung hòa với xã hội, không dung hòa cuộc sống đó, thì nó cũng chưa chính xác. Những cái mối đạo khác đó, họ luôn dung hòa với xã hội, họ luôn dung hòa với cuộc sống. Nhưng mà họ dung hòa ở cái cách đó, là những người này là chịu đựng những người kia, chịu đựng nha các anh chị, và chấp nhận. Nghĩa như là những người này chấp nhận chịu đựng những người kia. Ví như là tôi dở quá thì em tôi nói dở thì tôi chấp nhận chịu đựng với nó. Nhưng mà nói như vậy là sai, nói như vậy là không đúng. Tại sao? Các anh chị biết em tôi nó dở, nó có thể dở hơn tôi đi, tôi cho rằng là như vậy đi. Nhưng mà với trách nhiệm của một người anh là tôi đã đào tạo cho nó từ rất là lâu rồi. Nếu mà xét về kinh tế thôi là nó không có thua tôi đâu. Không, có thể là tôi viết ra những cái cuốn gọi là nguyên lý kinh tế học này thôi là nó làm không được thôi. Nhưng mà nó có thể ra điều hành một công ty được. Còn nếu mà xét về phiên dịch tiếng Anh thôi là tôi thua nó một khúc. Không? Tại sao mình lại chấp nhận chịu đựng em muốn mình nó dở? Là tại vì sao? Tại vì mình không có đào tạo nó, mình không có tự mình phân công cho nó một cái việc gì đó trong cuộc đời, trong gia đình và trong xã hội. Tức là ở đây người ta nghĩ vô hình chung đoàn kết á, là người ta chịu đựng nhau, chứ người ta đâu có nghĩ đoàn kết á, là mình chia sẻ với nhau về công việc, về lợi ích, về tất tần tật, về tất cả mọi thứ. Nhưng mà theo tôi á, là mình đoàn kết ở đây là mình chia sẻ với nhau về cái quyền và cái nghĩa vụ. Giống như tôi chia sẻ với em tôi làm gì tôi không rủ nó nữa. Và vô hình chung em tôi nó lại tự nó hoàn thiện đó. Nhưng mà nếu mà theo các anh chị nghĩ đi, là có nhiều gia đình nha, những người anh rất là tốt mà những đứa em gái rất là tệ. Tôi không phải đây là tôi không ám chỉ ai nha, nhưng mà có nhiều người như vậy lắm. Thậm chí gia đình tôi nữa, ba tôi rất là tốt, còn mấy đứa em ổng thì thôi, bỏ của chạy lấy người luôn đó. Nhiều lắm chứ không phải là không có. Nhưng mà chính vì ở đây là sao? Chính vì ở đây là nó dở cái chỗ đạo giáo là nó như vậy đó. Tức là mình đi chịu đựng người khác, thấy không? Chứ mình không có phân công người ta làm gì hết. Mình thấy người ta dở cái thôi, mày dở quá để tao làm luôn. Giống vậy là không nên làm chuyện đó. Tại vì nếu mà mình không phân công cho người ta rồi người ta đâu có phát triển được. Cho dù bữa nay người ta làm được, mình làm 10 phần đi, thì mình làm 7 phần thôi, trừ người ta lại 3 phần. Bữa nay người ta làm xong thì mai người ta làm xong. Tức là người ta có một cái cơ hội để người ta hoàn thiện cái bản thân mình. Nếu mà mình tước luôn cái cơ hội đó rồi á, thì khi nào mà bản thân người ta mới hoàn thiện? Thấy không? Tức là trường phái chịu đựng á, nó sẽ tước luôn cái cơ hội hoàn thiện của người ta. Nó chưa bao giờ cho người ta phấn đấu gọi là vượt lên chính mình. Tại vì những người khác họ đã phấn đấu hết cái phần đó rồi, họ đã bao che luôn cái phần đó, họ nghĩ như vậy là tốt. Nhưng mà như vậy chưa tốt, nói thiệt. Như vậy thì không thể nào mà hoàn thiện xã hội được. Mà cái đạo giáo xã hội này nó sẽ cho các anh chị thấy một cái trường phái mới. Cũng giống như tôi làm gì thôi, mặc dù em tôi biết là kinh tế là nó dở hơn tôi. Tại vì tôi là chuyên ngành kinh tế, nó chuyên ngành phiên dịch. Tiếng Anh tôi dở nói, kinh tế nó dở hơn tôi, phải không? Và xét với cái phần vai trò phụ nữ nữa thì nó hơi ích kỷ hơn tôi một chút nữa, nên nó dở, có thể là gọi là dở hơn tôi. Nhưng mà chính vì nó đi theo tôi đã quá trời nhiều năm rồi, tôi đã kéo nó vô từ dự án này tới dự án kia, từ cái cách làm người của tôi, tất cả đều có cái vai trò nhất định của nó. Thì đâm ra em tôi nó lại khác hơn những người phụ nữ bình thường. Nếu không tin các anh chị cứ coi thử. Nó thiệt, cái đó là nó thiệt. Tức là tôi đã chia sẻ cho em tôi cái quyền được làm việc lao động cùng với tôi, mặc dù nó làm ít hơn tôi thiệt đó. Rồi tôi lại chia sẻ cho em tôi cái lợi ích, cái danh vọng mà những người phụ nữ khác chưa chắc làm được. Thậm chí bây giờ em tôi nó ngồi lên cái ghế tổng thống vẫn được bình thường, không ăn nhầm gì hết trơn. Tại vì cái tư tưởng nó khác với một người phụ nữ bình thường. Những người phụ nữ bình thường không có làm lại nó đâu, tôi nói thiệt.
Cái tư tưởng không có thoáng bằng nó đâu. Nếu mà xét như vậy là cái đó gọi là một cái sự tiến bộ. Mà nếu mà tôi làm theo các anh chị đi, tôi làm hết đi, tôi bao bọc em tôi hết đi, thì tôi thử nghĩ coi làm sao. Thì em tôi nó sẽ đi đâu về đâu? Thì nó lại giống như là em của các anh chị, em của ba tôi đó, hoặc em của bác Trịnh Công Sơn đó. Đó, giống nhau, giống hệt nhau, không có gì khác. Nhưng mà em tôi thì khác nha. Khác nhau hoàn toàn à, không có giống nhau được à. Em tôi là một mình nên chủ Giang Sơn được nha. Một người sống tính nghĩa là ngoài sống y gan tôi vậy đó. Nhưng mà có thể là nó dở hơn tôi, tại vì tôi dạy nó mà. Không, có thể thôi chứ cũng chưa chắc là nó dở hết. Tức là trong nó có 10 phần đi là nó chỉ dở hơn tôi vài phần thôi, còn những phần khác nó giỏi hơn. Như nó biết tiếng Anh tôi đâu có biết. Không, thì làm sao mình gọi là dở hơn được? Tức là có qua có lại vậy thôi. Tức là mình phải tạo điều kiện cho người ta tham gia, người ta dấn thân vô đó. Hãy cho người ta có trách nhiệm đi, chứ mình đừng nghĩ mình chịu đựng là mình đã dung hòa xã hội. Không bao giờ mình chịu đựng, không bao giờ là mình dung hòa xã hội. Chỉ khi nào mình cho người ta tham gia, người ta có quyền, người ta có trách nhiệm và người ta có nghĩa vụ, người ta cũng có luôn lợi ích, thì cái đó mới gọi là dung hòa xã hội. Chứ không thể nào là mình làm hết mà người ta đứng nhìn mà gọi là dung hòa xã hội được. Cái trường phái đạo giáo nó đưa ra cái chuyện đó. Tức là họ chịu đựng với nhau, họ làm hết. Họ thấy em ta dở đó, người ta làm hết đó, người ta đâu có để cho em ta làm. Mà nếu mà không để cho em ta làm thì em ta biết nào nó phát triển, biết nào nó tiến bộ. Cái dở của cái đạo giáo nó là như vậy. Tức là họ vẫn muốn dung hòa xã hội nha. Họ nghĩ rằng chịu đựng là dung hòa xã hội. Nhưng mà đó không phải. Chịu đựng là đẩy xã hội ra làm hai cực. Có người tốt người xấu đó, người làm thiệt nhiều, người không làm gì hết. Đạo giáo là như vậy đó nghe các anh chị. Người làm hết 10 phần luôn, còn người ngồi đứng giùm. Đó. Chính vì chỗ họ đứng giùm nữa. Họ không có trách nhiệm đó, rồi họ mới không biết rằng một đồng tiền đó có thể quý giá tới cỡ nào. Chính vì như vậy đó mới tạo ra những người xấu, những người tốt. Thì vô hình chung rằng chính là cái đạo giáo, chính cái xã hội mới đẩy thế giới ra thành tốt và xấu. Chứ khi mà mới sinh ra thì tôi như nói nãy các anh chị thôi, khi mà Thượng Đế ban cho sự sống, hầu như tất cả mọi người chỉ có phân biệt một cái chuyện là giới tính nam nữ thôi, chứ đâu có phân biệt tốt xấu. Tại vì khi mà người ta mới sinh ra đã, cái tiếng khóc đầu tiên như các anh chị đừng nhìn nha, các anh chị chỉ nghe thôi. Các anh chị nghe cái tiếng khóc đầu tiên thì các anh chị thấy nó rất là giống nhau, và làm sao biết đứa nào tốt đứa nào xấu. Xong đã người ta lại nói một câu cha mẹ sinh con trời sinh tính. Cái đó nó không phải. Tại vì sao? Tại vì cái sự cu mang của ba mẹ đã không cho con cái mình nó tiếp xúc với cái trường phái của ba mẹ mình nha các anh chị. Giống như tôi nè, nếu mà tôi làm hết rồi em tôi không làm gì hết trơn, nó khác với tôi hoàn toàn. Nhưng mà ngày nay tôi làm, tôi lôi nó theo, nên nói với tôi là gần như giống nhau. Có thể tôi với nó về năng lực, về một số khía cạnh có thể là chênh lệch thôi, nhưng mà gần như là giống hệt. Bởi vậy tại sao em tôi nó khác, còn em của ba tôi khác, còn em của ông Trịnh Công Sơn nó lại càng khác, không giống nhau nữa. Đó. Tức là tôi đi theo cái trường phái xã hội học, chứ tôi không có đi theo đạo giáo. Và cái đạo của tôi nó đơn sơ thôi, là những buổi họp mặt hay ngồi nói chuyện xã hội với nhau, ngồi nói chuyện mình phân chia với nhau thôi. Tức là mình nói chuyện cho rạch ròi với nhau, mình không che giấu gì hết, đúng nói đúng, sai nói sai. Thấy không? Nói ra rồi đây không phải là xấu hổ gì vậy. Nói ra rồi ở đây là người ta sẽ có trách nhiệm hơn, tại vì người ta biết cái đó người ta sai. Nhưng mà xã hội luôn mở cửa, chứ không phải mình ta sai một lần rồi mình đánh cho người ta chết. Vẫn cho cơ hội để người ta sửa đổi, nhưng mà mình phải nói ra, mình phải rạch rồi. Tức là mày làm cái đó là sai, không? Mình nói cho thiên hạ ta biết, rồi mai mốt mới sửa. Còn các anh chị ủ các anh chị im ru luôn vậy, rồi chừng nào tao mới sửa. Tức là các anh chị lại bao che, không? Các anh chị đã chịu đựng, các anh chị đã làm luôn cái phần việc của người ta, nên người ta sẽ không bao giờ sửa được. Tại vì người ta không biết cái đó người ta làm sai, mình phải nói cho người ta biết cái hậu quả nó tới đâu về đâu ra làm sao. Không? Thiên hạ người ta biết, người ta cười che thế nào. Cái trường phái của tôi là xã hội học nha các anh chị, nó không phải đạo đâu à. Vậy đây tôi nói từng cái khía cạnh nhỏ luôn, từng cái cuộc đời của tôi thôi, cái cách làm việc của tôi thôi. Và cái cách đó nó thành công, cái cách đó nó khác với những người đi trước.
Nên tôi nói cái đó để cho các anh chị rút kinh nghiệm, để mà có thể các anh chị mở nên một cái đạo giáo xã hội học, một cái trường phái xã hội học, cái đạo gì đó. Nhưng mà nói chung mình không tha ai hết, nhưng mà mình tôn trọng cái gì đó nó thực tại. Và tất cả giống như tôi viết thơ thôi là tôi viết nhật ký. Ví như tôi đi, tôi là người khơi mào đầu tiên đi, thì tôi sẽ được cái cuốn nhật ký đầu tiên của cái môn đạo xã hội học đó, là sẽ được biên tên tôi ở cái trang đầu, rồi cái trang kế tiếp là những người kế tiếp, họ mới từ cái nền tảng đó mà họ mới khai sáng ra, họ mới phát triển ra. Thấy không? Chứ có bao giờ mà cái bản đầu mà xài được đâu, cũng giống như cái máy tính đầu tiên vậy đó, bự thiệt bự đó, nó rất là khó khăn, rất là cồng kềnh. Tại vì ngay cả giờ thế giới không biết, tôi cũng đâu có rành, tôi cũng mới mập mờ thôi. Tức là tôi đi con đường đó rồi, tôi thành công rồi đó, nhưng mà tôi cũng còn hơi mập mờ lắm. Tôi nói ra đây để cho mọi người cùng nhau bàn thảo, chứ tôi nói ra đây không phải để tôi làm Phật. Tôi khai ra một mối đạo không phải là tôi để mà làm ông Phật, tôi không cần thiết chuyện đó. Tôi nói ra đây là để cho thế giới văn minh hơn. Tức là mình từ cái chuyện chính trị, kinh tế, quân sự, khoa học, công nghệ, và tất cả mình đã làm rồi, mình đã dung hòa hết rồi. Và còn cái vấn đề rất là quan trọng, đó là xã hội và đạo giáo. Nên tôi mở ra một cái môn gọi là đạo giáo xã hội học. Làm đạo xã hội học đó, nó không phải là đạo, mà nó thiên về xã hội. Tức là ở đó là những người ta có trách nhiệm với nhau, người ta phân chia rõ ràng công việc với nhau. Lợi ích có thể là gọi là chia cũng không đều luôn, tức là nó là dung hòa mà các anh chị, nó đâu có đều. Công việc cũng không đều luôn, mà lợi ích cũng không đều, tức là dở hay làm ít, còn giỏi hay làm nhiều. Nhưng mà nó phải rạch ròi với nhau, ai sai ai đúng ra làm sao. Tức là mình chấp nhận sai và mình cũng chấp nhận đúng, không sai để sửa lại cho đúng. Chứ mình không có chơi mình phân biệt người quân tử với người tiểu nhân, người tốt người xấu, mình không phân biệt cái đó. Tức là mình phân biệt người làm ít người làm nhiều. Trong cuộc đời này nè, cái gia đình anh nè, người ta nuôi anh nè, rồi anh đã làm được cái gì cho người ta rồi. Cái đó là thực tế nha các anh chị. Ba mẹ anh nuôi anh lớn nè, anh làm được cái gì rồi. Anh em của anh nè, những người chung sống cùng anh đã chia sẻ cái gì với người ta rồi. Cái trường phái này nó rất là thực tế, nó không có trên mây dưới gió gì chứ. Nó không cần phải ăn chay, không cần phải tu thân dưỡng tính gì chứ. Tức là anh sao anh cứ bình thường vậy là được. Anh chia sẻ cái gì cho với gia đình anh, với anh em của anh, với bạn bè của anh. Thấy không? Anh chia sẻ cái gì, anh làm gì, anh có rủ họ làm hay không, anh có tiền anh có cho họ hay không, giống vậy đó. Anh có dự án gì anh có mời họ tham gia hay không, hay là anh tự làm mình đó. Chính từ cái chỗ mà mình chia sẻ với nhau về quyền, về nghĩa vụ và lợi ích, thì vô hình chung là mình rất là giống nhau. Có thể là mình giống ít thôi, giống như tôi với em tôi thì giống nhau, tại vì tôi nam nó nữ mà làm sao giống nhau hết được. Nhưng mà vô hình chung là gần như 40-50% là tôi nó giống hệt. Nếu mà xét về những cái tình huống mà xử sự mà gọi là cần phải suy nghĩ, là tôi với nó gần như giống hệt. Tức là không có cái gì gọi là mà phải mà suy nghĩ hết. Cho dù tôi ở Việt Nam, nó ở Hàn Quốc, thì hai anh em vẫn có những cái cách xử sự giống nhau. Tại vì sao? Tại vì chúng tôi đi chung về những cái dự án, chúng tôi có những cái mối chung, chúng tôi chia sẻ cái quyền chung, cái lợi ích chung, cái nghĩa vụ chung, nên mới giống nhau. Tức là cái đó mình dung hòa lợi ích với nhau. Nghĩa là tôi sống cùng với bạn đi, thấy không? Thằng bạn của tôi nó điếm thúi lắm, giống vậy. Tôi giả sử vậy đi, nhưng mà để tôi cải tạo được nó, đó là tôi không cần thiết phải gọi là tôi dạy đời nó. Nhưng mà tôi làm cái gì đó phải không, như tôi làm từ thiện đi, tôi cũng nó làm chung. Mặc dù nó không thích, tôi biết là nó không thích, nhưng mà ý là tôi cho 10 đồng thì nó cũng cho được 1 đồng. Nó cũng bấm bụng mà thôi, kệ bà nó, thằng này nó kêu hoài tao cũng gán cho 1 đồng. Rồi từ từ người ta mới thay đổi. Tức là mình triệt để đi cái góc xấu của người ta. Ở đó mình không phân biệt người xấu người tốt, mà phân biệt rằng cái dự án này anh có tham gia không. Tao mày bạn chung nhà, tao mày ở chung phòng mà mày không tham gia. Đó là những người giỏi, họ không có chịu đựng những cái người dở nữa. Những người tốt họ không chịu đựng những người xấu nha các anh chị, mà họ mời những người xấu đi làm chung. Rồi vô hình chung là những người xấu họ đi theo làm chung với những người tốt, đâm ra họ xấu. Cái xấu của họ nó cũng phai mờ rồi. Tức là đi với Phật thì mặc áo cà sa, đi với ma thì mặc áo giấy. Họ đi chung với người tốt riết họ quen,
đâm ra cái xấu của họ nó cũng bị gọi là nó lu mờ rồi, chứ nó cũng không có còn xấu gọi là nguyên bản nữa. Mà nếu mà các anh chị không chia sẻ cái quyền đó, cái nghĩa vụ đó, cái lợi ích đó, thì họ sẽ đi tìm những người giống với họ là những người xấu, và họ đi chia sẻ những cái quyền, cái lợi ích đó, cái nghĩa vụ với những người xấu với nhau, đâm ra nó hình thành nên hai thái cực. Đúng. Một xấu một tốt, nói chung mọi người đi ngang cứ cười vậy đó. Tôi giờ giống như là ông Phật ngồi dưới gốc cây đa vậy đó. Thì sau lưng tôi có cái gốc cây, tôi ngồi tôi nói cả chục ngày rồi. Đó. Ở phương Đông á thì người ta nói về anh em, tại vì người ta sống không có tách khỏi vòng tay của ba mẹ, sống cùng với ba mẹ cho tới khi lấy vợ gả chồng. Nhiều khi lấy vợ gả chồng rồi mà còn sống cùng với ba mẹ. Thì đây tôi ví dụ là giữa tôi và em tôi. Còn đối với phương Tây á, thì họ tách ra khỏi ba mẹ từ rất là sớm. Nhiều khi 19-20 tuổi thôi, tốt đậu đại học thôi là họ đã bắt đầu tách ra rồi. Vì họ sống cùng với bạn bè. Thì ở đây tôi làm cái chuyện này với em tôi, thì ở bên kia họ làm cái chuyện này với bạn họ. Ở đây mình nói không phải là các anh chị mở ra cái gì đó nó gọi là để đời đâu, không có đâu. Tôi không cần thiết cái chuyện đó, thậm chí tôi viết cái này tôi cũng đâu có cần cái chuyện phải lưu muôn danh muôn thở, tôi không cần thiết. Mình sống là một người bình thường. Nghĩa là để mà phát triển được xã hội đó là những người đi theo cái đạo xã hội này nè, là họ kêu gọi bạn bè của họ nó làm chung với họ về cái vụ gì đó, về cái dự án gì đó, chứ không phải là mình nói là nó cao sang gì. Mình đâu phải ông Phật, mình càng không phải ông Thiên Chúa. Mình kêu gọi người ta đi chung với mình đó là làm dự án từ thiện, hoặc là gọi là đọc sách chung, hoặc là cái này cái kia vậy đó. Tức là mình làm gì mình cũng phải rủ bạn bè mình chung đó. Rồi vô hình chung đó là những người tốt họ sẽ tìm tới với nhau, hoặc giả là những người tốt đó, họ sẽ lan tỏa cái tốt đến những người xấu. Tại vì sao? Tại vì họ mời những người tốt, những người xấu làm chung đó, rồi từ từ họ phai mờ đi. Còn cái kia là những người tốt là họ chịu đựng thôi. Nếu mà họ không chịu đựng, họ lại dạy đời những người xấu. Họ dạy cho những người xấu mày làm cái này sai cái kia đúng. Ở đây tôi không dạy đời nha, nhưng mà tôi mời anh làm chung. Tôi biết anh không thích làm từ thiện, anh ghét làm từ thiện lắm, nhưng mà tại vì này tôi có dự án thôi vô làm chung. Thì làm không ít thì làm nhiều, phải không? Vậy thôi, làm nhiều không làm thì làm ít vậy đó. Ví dụ tôi đưa 10 đồng thì tôi góp 7 đồng, bây giờ anh 3 đồng, không thì tôi 8 đồng, anh 2 đồng, không tôi 9 đồng, anh 1 đồng, còn không thì tôi 10 đồng hết, anh đi phát, anh đi phân phát cho người ta. Nhưng mà tôi với anh sống chung phòng mà làm sao mà ấy được. Không, tôi kêu anh 2-3 bữa anh cũng làm thôi. Nó kệ bà, là thằng này tao sống chung với nó mà tao không làm đâu được. Tức là cái bản chất của con người ta ban đầu là nó không xấu, nhưng mà chính vì các anh quá tốt, các anh chịu đựng luôn. Còn không các anh dạy đời, các anh bó buộc người ta vô trong một cái dòng nào đó, người ta đâu có chịu được. Còn cái đạo giáo xã hội này vô hình chung á, là nó sẽ hình thành nên những con người có những cái lý tưởng khác nhau. Có lý tưởng khác nhau đó là họ sẽ tìm đến với nhau. Giống như tôi giờ có lý tưởng khởi nghiệp đi, thì tôi với em tôi với thêm vài người bạn nữa là làm nên cái công ty. Mà nếu làm vậy sao gọi là xấu? Còn những người có lý tưởng xã hội đi, họ sẽ mở lên một cái gì đó, một cái chương trình từ thiện, hoặc là một cái chương trình gì gọi là thuyết đạo gì đó. Tôi cũng nói chung gì nó mông lung lắm, mình cũng không có nói trừu tượng, mình không nói trước được. Thì họ lại tìm đến với nhau để họ ở chung với nhau. Thì các anh chị nghĩ đi, người xấu trên cuộc đời sẽ còn hay không? Trong khi họ theo cái trường phái đạo giáo xã hội này là người xấu trên cuộc đời này gần như nó sẽ không còn. Nó không phải là tuyệt đối đâu nha các anh chị. Mà bố người có tội phạm các anh chị đừng đổ thừa tôi tuyệt đối. Vẫn có những người tướng cướp như tướng cướp Bạch Hải Đường nãy tôi đã ví dụ với các anh chị rồi. Không, vẫn có những người buôn bán áp phiện. Vẫn có chứ nó không phải là không có. Mình dung hòa xã hội mà làm sao mà không có những người đó. Không, những người buôn bán áp phiện, buôn bán nội tạng có bình thường, nhưng mà cái tiền của họ lấy đó, thay vì hồi ngày xưa phải không, họ ăn chơi chát tán, nhưng mà sau cái tiền họ lấy ra họ làm từ thiện. Giống như ông tướng cướp Bạch Hải Đường đó, ông cướp của giết người đó, ông cướp của mấy tay giàu đó, mấy tay điền chủ rồi đó, mấy tay người Pháp á. Hồi ngày xưa đó qua Việt Nam rồi, mấy tay ở nhà giàu mà người Pháp với mấy tay điền chủ Việt Nam đó, ông vô ông giết mấy người đó đó để ông lấy tiền về ông phát cho dân nghèo. Đó cái trường phái đạo giáo xã hội là nó sẽ nảy ra những cái loại đó, đó.
Thấy không? Tức là mình không thể cấm người ta được. Các anh chị nghĩ sao? Các anh chị cấm mấy tay buôn bán áp phiện như bên Italy nè, bên Tây Ban Nha nè, mấy tay chùm áp phiện luôn, mấy tay chùm ma tí. Các anh chị cấm được không? Họ có nguyên đội quân, họ quánh lên chính phủ luôn nữa chứ vẫn chơi hoài. Mà các anh chị cũng đâu có đủ bằng chứng để các anh chị bắt họ. Tại vì các anh chị bắt họ là sẽ có những con thiêu thân khác nó nhảy ra nó đỡ rồi. Làm sao các anh chị bắt được họ? Các anh chị không cấm được họ, các anh chị không bắt được họ, mà cái mà các anh chị chỉ có thể làm đó là các anh chị lôi cuốn họ vô những cái dự án từ thiện, hoặc những cái dự án gì đó nó có ích cho xã hội, thì các anh chị tiêu bớt của họ mớ tiền. Là cái chuyện từ đó giờ các anh chị chưa làm được đâu nha. Các anh chị thấy vậy đó, rồi từ từ á họ mới tham gia với các anh chị, rồi từ từ con cái của họ sau này nó sẽ tham gia luôn, và nó không có đi bán áp phiện nữa. Tức là mình làm gì mình cũng xóa từ từ. Cũng giống như ông tướng cấp Bạch Hải Đường đi, ông cướp của giết người, ông chia cho dân nghèo đi. Ông làm gì rồi tới đời con ông nó còn đi cướp của giết người nữa không? Chắc chắn với các anh chị là nó sẽ không làm chuyện đó. Tại vì ông sẽ không cho nó làm chuyện đó nữa. Tại vì sao anh đi làm giống như từ thiện người anh cướp của giết người gì sao được nữa. Thì đương nhiên con cái của các anh chị nó sẽ không làm chuyện đó nữa. Đó là vô hình chung đó là mình kéo được những người đó nhúng tay vô, những người chùm ma tí đi, họ nhúng tay vô những dự án từ thiện thì ban đầu họ không chịu đâu các anh chị. Nhưng mà rồi từ từ họ sẽ chịu. Dự án xã hội mà, họ có lắm của nhiều tiền, họ để làm gì? Họ sẽ cho con cái họ đi chơi chung. Thì dĩ nhiên bây giờ đi con của ông chùm ma tí đi chơi với con tôi đi làm từ thiện rồi nó cũng đi theo, ba nó cũng phải đưa tiền, chứ không lẽ ba nó về ba nó đập đầu nó, phải không? Cái này là tôi nói thực tế các anh chị, cái này nó hay ở cái chỗ đó đó. Rồi sao con cái của ông đi chơi với con tôi rồi đi làm từ thiện khắp nơi đó, đi thiết đạo khắp nơi đó, cũng có học hành nha, cũng làm kinh tế nha, mà cũng làm từ thiện. Rồi các anh chị nghĩ thì sao con của ổng sau này lớn lên nó lại đi làm tướng cướp được, nó đi làm chùm ma tí được, và nó sẽ không có nhiệm cái chức đó nữa. Rồi cái tổ chức đó sau này tới thời nó là giải thể hoặc là ai lên làm thôi, chứ nó không làm. Vô hình chung là mình kéo được cái thế hệ trẻ, là người xấu nó hạn chế ngay trong cái chỗ đó đó. Tức là không có gò bó nha, đây mình không gò bó, mình làm chung với nhau. Những người bạn họ tương thích với nhau đó, họ có những cái niềm đam mê sở thích gì giống nhau đó, thì họ sẽ đi tới cùng nhau để mà họ làm chung với nhau, tại vì họ giống nhau, chỉ vậy thôi. Chứ không có cái vụ mà mình gò bó để phải ăn chay, phải niệm Phật, phải tu nhân tích đức. Cái này không có đòi hỏi bất kỳ cái gì hết trơn á. Tức là mình làm giống, mình cùng nhau làm, rồi từ từ á mình mới sửa đổi được với nhau. Nghĩa là cái người này tốt thì người kia cũng bắt chước tốt theo. Tại vì sao? Tại vì hai người đi chung, không? Còn người này xấu thì người kia cũng bắt chước xấu theo. Nhưng mà vô hình chung rồi thì tôi nói các anh chị cũng vậy đó, những người tốt với người xấu suy cho cùng cuộc đời á, là khi mới sinh ra là họ là như nhau, không phân biệt tốt xấu. Mà nếu mà cái trường phái của mình nó không phân biệt tốt xấu, nó chỉ phân biệt cái người có làm và người không làm, thì vô hình chung đó, nó sẽ kéo được những cái người xấu đó, họ sẽ nhảy vô họ làm. Họ sẽ tức cái mình, họ nhảy vô họ làm, hoặc là họ lập nguyên một cái tổ chức từ thiện luôn, chừng tôi hên xui. Không, chứ họ đâu có để các anh chị cười họ là ăn không ngồi rồi được. Giống anh không có cống hiến gì cho xã hội, anh có nhiều tiền mà anh sống giống như đời anh đảng hậu, anh không có cống hiến gì. Các anh chị cười họ hai bữa hay là họ nhảy ra họ làm. Tức là các anh chị không chê họ là một người xấu, không chê họ là một cái người chùm ma tí, không chê họ là một cái người tướng cướp. Tức là mình không phân biệt họ, không phân biệt chủng tộc đó, thì họ sẽ nhảy ra họ làm. Có ai đi kêu ông chùm ma tí cho tiền từ thiện không? Tại vì sao? Tại vì tất cả mọi người đều coi thường ổng, đều khinh bẻ, đều khinh ghẻ ổng, đều nói là ôi cái thằng này nó buôn bán ma tí, mà chơi với nó là có bữa nó bắn cho chết. Ai cũng sợ cái chuyện đó hết trơn, ai dám lại gần không? Ai dám kêu ông làm cái chuyện đó? Nhưng mà tôi thì tôi dám nha. Bình thường thôi, anh Long làm thôi, không lẽ tôi lại tôi kêu anh cho tiền từ thiện, anh không cho anh bắn tôi chết hả? Anh bắn tôi chết, anh cho thiên hạ người ta cười vô mặt anh. Ta lại xin tiền từ thiện, anh giàu thấy mẹ anh cho anh còn bắn người ta chết nữa. Anh làm kiểu đó thì thôi luôn, còn gì để nói nữa, phải không? Ngay cả trong tổ chức của anh luôn, nó sẽ nội loạn luôn, nó sẽ chống anh ta lại xin tiền anh không cho, anh làm dữ vậy, phải không? Đâu có cái gì. Tức là mình không phân biệt người ta tốt xấu, phải không? Thì chính cái chỗ mình không phân biệt đó đó, người ta mới trở thành người tốt. Tức là mình cho người ta một cơ hội thành người tốt. Tại vì sao? Tại vì mình không có phân biệt.
Anh tốt cũng được, anh xấu cũng được, anh cứ nhập chung vô đây rồi làm chung vậy đó, rồi từ từ đó. Thì giống như tụi em tôi, theo ban đầu tụi em tôi sao giống nhau được như bây giờ. Rồi cuối cùng sao anh em đi chung qua mấy dự án, cuối cùng sao tính tình giống hệt. Thì đó, giống như cái đời ông trùm ma tí, ông sẽ không bỏ được cái nghiệp đó. Nhưng mà thằng con của ông nó sẽ chuyển qua làm chuyện khác. Nếu mà không tin các anh chị cứ làm thử đi. Tại vì sao? Tại vì các anh chị không có phân biệt tốt xấu. Các anh chị mời những người đó vô trong một cái tổ chức, vô trong một mối đạo mà các anh chị nghĩ là cái đạo xã hội, một anh chị kêu một ông trùm ma tí mà đi tu, các anh chị nghĩ cái chuyện bằng trời đó các anh chị. Kêu một tay tướng cướp mà buông bỏ ra đầu đau mà lập địa thành Phật, đó là cái câu mà người ta hay nói đó. Là các anh chị đang kêu ông đi tu đó. Nhưng mà mình đây mình không có kêu ông đi tu, kêu ông làm việc xã hội chung với mọi người thôi. Vậy là xong. Còn chuyện anh tu hay không, cái chuyện đó là của anh đâu có đổ thừa tôi được. Không, cái dự án này tôi mời anh làm chung, còn công việc của anh muốn làm gì anh làm, tôi đâu có bắt anh đâu à. Rồi từ từ sao, rồi từ từ người ta mới cho con ta đi theo luôn. Người ta giải tán khỏe là xong. Là cái như là vô hình dung khi mà các anh chị không phân biệt tốt xấu thì thế giới sẽ không có người tốt, không có người xấu. Bình bình vậy đó. Còn nếu mà các anh chị mà phân biệt tốt xấu, nó sẽ đẻ ra người tốt và người xấu nha các anh chị. Tôi nói thiệt. Những tay tướng cướp rồi đó, những cái tay hiếp dâm rồi đó, nó sẽ đẻ ra những cái người đó. Tại sao? Tại vì các anh chị có phân biệt. Không? Thậm chí mà khi mà họ hiếp dâm xong ở tù cả chục năm họ ra, các anh chị chắc gì đã chơi với họ. Không? Những người phụ nữ chắc gì đã lại gần cái tay đó. Mọi người suy nghĩ thằng đó là hồi xưa đó là nó tội hiếp dâm đó, nó vô tù đó chứ phải chơi đâu. Mày lại gần nó bữa nào nó quất mày luôn chứ không vậy đó. Không? Chính là cái đạo giáo xã hội này nó cho phép con người ta tham gia vô để mà người ta cải thiện, chứ không phân biệt. Nói chung nguy hiểm thì chắc nó cũng không nguy hiểm đâu. Giống như bây giờ đi cái đời họ đi, như đời ông trùm ma tí đi, thì làm sao mà ông sửa đổi được, làm sao mà ông sửa đổi nhất thời được. Nhưng mà đời con ông sẽ cho đi chơi chung với cái nhóm đó, cái nhóm đạo xã hội đó. Rồi từ từ rồi nó thay đổi. Thì thế giới thay đổi cũng phải 100-200 năm, với các anh chị nghĩ làm sao mà cái đạo này mới ra đời đây mà các anh chị kêu người ta theo được liền, người ta sửa được liền. Ông Phật Thích Ca mà ông còn phải bó tay nữa đây, mà cái chuyện mà ông làm không được đó mà mình đang đi làm đây mà ông Chúa Giêsu còn phải cắn lưỡi luôn nữa là các anh chị biết rồi đó. Ông mới bỏ là cái cục này nè, mình đang ngồi ở đây để mình làm cái chuyện này để chứ chuyện gì đó. Ông chỉ kéo được có 50% xã hội, còn 50% đó nó chống đối là nó không đi theo đó, hay là nó mượn đạo tạo đời đó, mấy cái tay giả dối đê tiện đủ kiểu đó, là mình đang đi để mà mình trấn áp cái đám đó đó chứ đâu. Phải không? Mà mình không phải gọi là trấn áp, mình mời họ vô chơi chung đủ kiểu hết trơn á. Tôi nói thiệt với các anh chị đó, đạo giáo xã hội nó là như vậy đó. Nhưng mà khi mà họ tham gia những dự án chung rồi đó, rồi từ từ cái đời của họ là cái như họ sửa không được đâu, nhưng mà đời con của họ nó sẽ thay đổi. Và vô hình chung tức là một con của một ông trùm ma tí mà bỏ nghề thôi, thì các anh chị nghĩ có bao nhiêu người gọi là, các anh chị gọi là lực pháp gọi là kẻ xấu đó, đó kẻ xấu đó, kẻ phạm lực đó, phạm pháp tướng cướp rồi đó. Thì các anh chị nghĩ con ông trùm ma tí mà nó chuyển qua làm kinh doanh hợp pháp đi, thì bao nhiêu người sẽ đi theo, ít nhất cũng phải mấy ngàn con người ta, thì bao nhiêu người kẻ xấu của các anh chị đã bị loại bỏ khỏi dòng pháp lực rồi, loại bỏ khỏi cái dòng xã hội rồi còn gì nữa. Tức là bây giờ họ trở thành người tốt, họ kinh doanh đàng hoàng rồi. Vậy là cái như vô hình chung là các anh chị đã xóa bỏ được người xấu người tốt, mà xóa từ từ chứ không phải là xóa liền. Tôi nói cái này ra đâu phải là các anh chị nghề ơi các anh chị xóa được liền, làm sao xóa được liền. Từ từ, cái gì làm gì mình phát triển từ từ là làm được hết trơn. Tôi chắc chắn với các anh chị là chuyện đó sẽ thành công, tại vì tôi đã làm rồi và thành công rồi. Nhưng mà tôi nói, tôi xin nhắc lại là tôi không phải ông Phật nha, là tôi mở ra cái đạo này là không có được thờ tôi nha. Cho dù bây giờ mãi mãi về sau tôi trong một cái cuốn nhật ký đó là của cái đạo xã hội này nè, cái trang đầu là viết tên tôi, tại vì tôi là người khai sáng ra cái đạo này là xong. Còn mấy trang sau tới lượt người khác, tôi chỉ một trang giấy duy nhất thôi. Không nên viết nhiều nó mắc hay. Viết nhiều rồi những người khác người ta đi sau người ta làm sao, nó phức hết trơn người ta rồi, để cho người ta sống nữa chứ, để cho người ta còn gọi là cái chỗ đây người ta phát triển nữa chứ, mình bích hết trơn người ta phát triển cái chỗ nào. Cái gì cũng vừa thôi quá nó bị ung thư.
Vậy ha, chúc các anh chị thành công. Thì chắc là tôi sẽ thành lập cái mối đạo này, tôi sẽ kêu gọi người dân tham gia, nhưng mà tôi sẽ đi châu Âu và tôi sẽ thành lập chứ không phải ở Việt Nam. Việt Nam thì không có tăng thời đâu các anh chị, chỉ có châu Âu mới theo nổi cái lý tưởng này thôi, chứ Việt Nam thì quá nhỏ bé. Việt Nam ít nhất cũng phải 10 năm nữa thì mới có cửa gọi là chập chững đi theo được. Tức là cái đạo này mở ra ở châu Âu sẽ có người theo, còn ở Việt Nam thì hên xui. Với lại Việt Nam tôi đã nói rồi, tôi đi để cho các cô Trịnh có một cái lỗ hổng để mà thở, chứ tôi ở đây mấy bả chết ngợp luôn á, sao mấy bả thở được đó. Rồi vậy thôi, chúc các anh chị thành công, chào các anh chị. Ở video clip kế tiếp là tôi nói thì vấn đề gọi là cơ cấu việc làm của một quốc gia, là cơ cấu việc làm xã hội chủ nghĩa. Chào các anh chị, chúc các anh